Có những ngày chưa kịp thở sâu đã thấy lòng nặng như mang theo một vật vô hình. Không phải vì thiếu cố gắng, cũng không hẳn vì đời quá nghiệt. Chỉ là mỗi sáng mở mắt ra đã nghe trong tâm một tiếng thúc rất khẽ, nhưng tiếng ấy kéo dài suốt cả ngày. Người ta quen gọi đó là trách nhiệm, là gánh nặng phải gánh, là điều không thể tránh. Nhưng có bao giờ tự hỏi, vì sao càng cố đứng vững, tâm lại càng rệu rã? Giữa cơn bão cơm áo gạo tiền, người học cách siết chặt hơn, tính toán kỹ hơn, đi nhanh hơn. Và rồi lạ thay, càng làm đúng mọi điều được dạy, lại càng thấy mình cạn dần lực sống. Cổ nhân từng nói rất ít, nhưng mỗi lời như đặt thẳng một chụp, không hỏi làm sao để thắng, cũng không hỏi làm sao để đủ, chỉ lặng lẽ hỏi, ngươi đang đứng ở đâu trong dòng vận động này? Nếu đời sống là một dòng nước xiết, liệu việc quẫy mạnh hơn có thật sự giúp đi xa hơn, hay chính phản xạ ấy đang khiến thân và tâm bị kéo lệch khỏi nhịp tự nhiên của mình? Có thể, điều làm con người kiệt quệ không phải vì chưa đủ nỗ lực, mà vì đã đứng quá lâu ở một vị trí không thuận. Lão nhân năm xưa gọi đó là vô vi, không phải buông xuôi, không phải trốn chạy, mà là đứng lại cho đúng chỗ, trước khi mọi cố gắng trở thành lực phản. Nếu chưa từng nghi ngờ cách mình đang gồng qua từng ngày, có lẽ sẽ không bao giờ thấy được. Tâm đã mỏi từ rất lâu rồi. Người đời thường tin rằng kiệt quệ sinh ra từ thiếu thốn, thiếu tiền, thiếu cơ hội, thiếu an toàn. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, sự mỏi mệt sâu nhất không nằm ở chỗ thiếu, mà nằm ở chỗ trống. Chống lại dòng chảy, chống lại hoàn cảnh, chống lại nỗi sợ bị bỏ lại phía sau. Sự chống ấy ban đầu rất nhỏ, chỉ là một nhịp gồng nhẹ trong tâm, nhưng kéo dài qua năm tháng nó trở thành tư thế sống. Con người không còn sống mà đang giữ thu nhập, giữ vị trí, giữ nhịp hơn thua vô hình mà chính mình cũng không còn gọi tên được. Ở tầng sâu hơn, đó không còn là vấn đề tiền bạc, đó là vấn đề vị trí tồn tại. Cổ nhân nhìn đời không qua kết quả, mà qua thế đứng. Không hỏi người ấy có thành hay không, mà hỏi đang thuận dòng hay nghịch dòng. Khi đứng thuận, lực nhỏ cũng sinh hiệu quả. Khi đứng nghịch, mọi cố gắng đều rút cạn sinh khí. Người đời hay hiểu sai vô vi là không làm, nhưng cổ nhân chưa từng dạy ngồi yên trước gió bão. Vô vi không phải là ngừng hành động, mà là ngừng cưỡng vận, cưỡng nhịp, cưỡng mình vào một vai trò được cho là phải thế. Có những việc làm ít mà thông, có những việc làm nhiều mà nghẽn, không phải vì năng lực khác nhau, mà vì điểm đặt lực khác nhau. Con người hiện đại thường đặt toàn bộ sức mình vào phần không kiểm soát được, thị trường, biến động, kỳ vọng của người khác. Và rồi lạ thay, càng tính toán lại càng bất an. Không phải vì tính sai, mà vì đã đứng lệch khỏi trục vận hành. Cổ nhân nói, trời đất không vội mà vạn vật tự thành. Không phải vì trời đất thương ai, mà vì chúng không tự làm khó mình. Dòng chảy luôn tồn tại, chỉ là con người đang cố bơi bằng cơ bắp, thay vì đọc hướng nước. Khi chưa thấy trục này, người ta nghĩ rằng chỉ cần cố thêm một chút là sẽ qua được. Nhưng khi đã thấy mới hiểu, càng cố lại càng xa. Vấn đề không nằm ở nỗ lực, mà ở chỗ đặt nỗ lực. Có những nỗi lo không cần giải quyết, chỉ cần không đứng vào đó. Có những áp lực không cần chống, chỉ cần bước sang một nhịp khác là tự tan. Nhưng điều này không thể hiểu bằng lý trí, vì lý trí vốn sinh ra để kiểm soát, còn vô vi là nghệ thuật buông quyền kiểm soát sai chỗ. Khi con người còn tin rằng mình phải gồng toàn bộ đời sống trên vai, tâm sẽ không bao giờ nghỉ. Không phải vì đời không cho nghỉ, mà vì chưa từng đặt câu hỏi, liệu có cần gồng đến vậy không? Triết lý gốc rễ của vô vi không nằm ở hành động, mà nằm ở nhận thức về trật tự. Có một trật tự sâu hơn đang vận hành bên dưới mọi biến động, không theo ý muốn cá nhân, không theo kế hoạch, nhưng cũng không hề hỗn loạn. Khi con người đứng lệch khỏi trật tự đó, đời sống trở thành chuỗi vá víu. Khi đứng gần lại, mọi thứ tự nhiên có chỗ đặt. Nếu nghe đến đây mà trong tâm xuất hiện cảm giác, vậy chỉ cần thả lỏng là xong, thì đã hiểu lệch từ gốc. Vô vi không cho phép sự dễ dãi, nó chỉ không cho phép sự cưỡng ép. Và nếu dừng lại ở đây, toàn bộ điều vừa nghe rất dễ bị biến thành một cách tự an ủi tinh vi. Bởi điều quan trọng nhất vẫn chưa lộ ra, làm sao để nhận ra mình đang đứng lệch ở đâu khi cả đời đã quen với thế đứng ấy.
Ngày xưa có người gánh nước qua núi, đường dốc, bước chân nặng, vai áo ướt mồ hôi từ rất sớm. Người ấy gồng vai, nghiến răng, tự nhủ, chỉ cần cố thêm chút nữa là qua được đoạn khó này. Nhưng càng đi, nước trong thùng càng vơi, không phải vì đổ mà vì tay run, không phải vì đường xấu mà vì lực đặt sai chỗ. Một lão nhân ngồi bên vệ cỏ, không khuyên dừng, cũng không bảo đi tiếp, chỉ hỏi rất khẽ, người gánh bằng vai hay gánh bằng tâm? Người ấy không hiểu, chỉ biết mình đã gồng quen rồi. Lão nhân chỉ vào chiếc đòn gánh, đòn sinh ra để phân lực, nhưng người dùng nó để siết chặt hơn. Câu nói ấy không làm nhẹ vai ngay, nhưng làm lộ ra một điều. Từ lâu, người ấy không còn tin vào sự nâng đỡ, chỉ tin vào sức riêng của mình. Trong đời sống hôm nay, cơn bão cơm áo gạo tiền cũng vận hành như thế. Con người không chỉ làm việc mà đang gánh đời sống, không chỉ lo liệu mà đang ôm trọn mọi bất trắc vào trong tâm. Vai trò, thu nhập, kỳ vọng, tương lai, tất cả dồn vào một điểm rồi gọi đó là trách nhiệm. Nhưng có những thứ không sinh ra để gánh, như dòng chảy, như biến động, như những điều chưa từng nằm trong tay mình. Khi đặt toàn bộ sức vào thứ không thể giữ, tâm bắt đầu run trước khi thân mệt. Kiệt quệ không đến ở lúc ngã xuống, mà đến từ khoảnh khắc con người tin rằng nếu mình buông lỏng một chút, mọi thứ sẽ sụp đổ. Đó không phải là sự thật. Đó là nỗi sợ được tích lũy quá lâu trong một tư thế sống. Lão nhân năm xưa không bảo người gánh nước bỏ thùng, chỉ bảo đổi vai. Nhưng để đổi vai phải chấp nhận một điều rất khó. Không phải mọi thứ đều cần được giữ chặt mới tồn tại. Ở lát cắt này, mạch vận hành bắt đầu lộ. Vấn đề không nằm ở khối lượng đời sống, mà ở điểm đặt lực. Và khi điểm ấy sai, mọi con đường đều dẫn về mỏi mệt, dù bước nhanh hay chậm. Nước sông đang lớn, có người chèo thuyền ngược dòng. Mái chèo quẫy mạnh, nước bắn lên trắng xóa, thân thuyền rung như sắp vỡ. Người ấy không lười, cũng không thiếu kỹ năng, chỉ là quá tin vào sức tay của mình. Mỗi lần thuyền trôi lùi lại siết chặt hơn, càng trôi càng nghiến răng cho đến khi không còn phân biệt được đang chèo thuyền hay đang chống lại cả con sông. Một bến cạn hiện ra bên bờ, người ấy không nhìn thấy, vì mắt chỉ dán vào dòng nước trước mũi thuyền. Cổ nhân gọi đó là dùng lực để thắng thế. Nghe có vẻ đúng, nhưng chỉ đúng khi thế ấy có thể thắng bằng lực. Trong đời sống hôm nay, con sông mang tên biến động. Giá cả lên xuống, thị trường đảo chiều, cơ hội đến rồi đi, không báo trước. Con người quen phản xạ. Khi nước mạnh thì trèo mạnh hơn, làm nhiều hơn, nắm chặt hơn, tính nhanh hơn. Và rồi tâm bắt đầu mòn trước khi kết quả kịp đến. Có những dòng nước không thể vượt bằng cơ bắp, không phải vì yếu, mà vì đang dùng sai nguyên lý. Cổ nhân không khuyên bỏ thuyền, chỉ dạy nhìn thấy nước khi nước đang lên. Có đoạn cần chờ, có đoạn cần áp bờ, có đoạn chỉ cần đổi góc, thuyền tự xoay. Vô vi không nằm ở chỗ dừng chèo, mà nằm ở chỗ biết khi nào không nên chèo. Nhưng điều này rất khó với con người hiện đại. Vì từ lâu đã quen đánh đồng nỗ lực với giá trị bản thân, ngừng chèo bị hiểu thành bỏ cuộc, chờ nước bị hiểu thành yếu đuối. Thế nên người ta thà mệt, còn hơn bị xem là không cố gắng. Ở lát cắt này, một nguyên lý khác lộ ra. Không phải lúc nào tiến lên cũng là đi đúng hướng. Có những khoảnh khắc chỉ cần thôi chống dòng đã là một sự điều chỉnh rất sâu. Và nếu chưa từng dừng lại để nhìn thấy nước, con người sẽ không bao giờ biết mình đang chèo vì muốn qua sông hay chỉ vì sợ không chèo thì không còn là mình nữa. Có người giữ lửa trong đêm gió, gió không lớn nhưng thổi liên hồi. Người ấy cúi sát mặt, dùng hai tay che kín, thở gấp. Sợ chỉ cần lơi ra một khắc là lửa tắt. Ban đầu lửa còn cháy nhưng càng che không khí càng thiếu. Ngọn lửa nhỏ dần không vì gió mà vì người giữ. Cổ nhân không gọi đó là thất bại, chỉ gọi là không hiểu cách lửa sống. Lửa cần được chắn gió nhưng cũng cần được thở. Giữ quá chặt chính là dập. Trong đời sống hôm nay, ngọn lửa ấy mang tên động lực. Khát vọng, ý nghĩa sống. Con người sợ nó tắt nên canh chừng từng ngày, so sánh, đo lường, tự thúc mình bằng những tiếng gọi không bao giờ im. Nhưng ngọn lửa nội tâm không chết vì thiếu kỷ luật, nó chết vì thiếu khoảng thở. Ở tầng sâu, kiệt quệ không phải vì làm nhiều, mà vì không còn chỗ rỗng để sinh khí lưu thông. Cổ nhân hiểu điều này, nên không cố giữ hưng phấn, chỉ giữ nhịp.
nhịp làm, nhịp nghỉ, nhịp tiến, nhịp lùi, nhịp sáng, nhịp tối. Không gọi đó là cân bằng, chỉ gọi là thuận khí. Vô vi không phải là bỏ mặc ngọn lửa, mà là biết khi nào nên mở tay. Ở lát cắt này, trụ nguyên lý thứ ba âm thầm hiện rõ. Điều cần giữ không phải lúc nào cũng sống nhờ sự giữ. Có những thứ chỉ tồn tại khi được để yên đúng mức, và khi con người hiểu nhầm rằng phải siết chặt động lực mới đi được đường dài, họ đã vô tình đặt mình vào vị trí khiến lửa tắt dần mà không hay biết. 3 lát cắt đã hé, gánh nặng, dòng nước, ngọn lửa, mạch vận hành đã lộ. Nhưng con đường trở về vẫn chưa hiện ra, bởi thấy được sai chỗ đặt lực chưa đồng nghĩa với việc biết đặt lại ở đâu. Không có khoảnh khắc nào để bắt đầu áp dụng. Đời sống không chờ, cơm áo gạo tiền vẫn đi qua từng ngày như đã từng. Chỉ là khi mạch đã được thấy, tư thế sống tự khẽ đổi, không cần ra quyết định. Buổi sáng vẫn thức dậy, vẫn làm việc, vẫn đối diện những con số, những lời nhắc, những điều chưa yên. Nhưng ở đâu đó trong tâm, không còn dồn toàn lực vào việc giữ cho mọi thứ phải diễn ra đúng ý. Có một khoảng rất nhỏ được trả lại cho đời sống, không gọi tên, không canh giữ, chỉ là thôi, đứng chắn trước dòng chảy. Khi gặp việc gấp không vội gầm, khi thấy bất an không vội dập. Không phải vì đã hiểu đạo, mà vì đã thấy gồng lên lúc này chỉ làm lệch thêm. Có những ngày chỉ cần đặt thân đúng chỗ, việc tự trôi. Không trôi nhanh hơn, nhưng trôi nhẹ hơn. Vô vi hiện ra không như một phương pháp, mà như một dấu hiệu. Khi tâm không còn đi trước đời sống nửa bước để phòng thủ. Người ta thường nghĩ phải đổi nghề, đổi cách sống, đổi hướng đi mới thoát được mỏi mệt. Nhưng nhiều khi chỉ cần thôi, đứng ở vị trí luôn chuẩn bị chống đỡ. Khi thôi trống, tai bắt đầu nghe rõ hơn, nghe nhịp của việc, nghe lúc nên đẩy, lúc nên chờ. Không phải trực giác cao siêu, chỉ là sự nhạy cảm được trả lại khi tâm không bị căng quá mức. Ở điểm này, đạo không còn là cái để học, chỉ là đời sống tự điều chỉnh. Giống như nước tự tìm chỗ thấp, giống như lửa tự cháy khi có khí. Không ai bảo nước phải chảy, không ai nhắc lửa phải sáng. Minh triết ứng dụng không tạo ra cảm giác mạnh, chỉ tạo ra một sự yên nhẹ, kéo dài. Một buổi chiều, giữa việc bộn bề, bất chợt nhận ra tâm không còn co rút như trước. Không phải vì mọi thứ đã ổn, mà vì không còn đặt mình vào trung tâm của mọi biến động. Khi ấy không cần nhớ đến vô vi, cũng không cần nhớ đến đạo. Chỉ còn đời sống, đang sống và mình không đứng chắn trước nó nữa. Khi đã đi đến đây không còn điều gì cần được giải thích. Nếu trong lòng vừa khẽ lắng xuống, đó không phải vì đã hiểu thêm, mà vì đã thôi gồng để hiểu. Giữa cơn bão cơm áo gạo tiền, đời sống vẫn sẽ nổi sóng, nhưng không phải con sóng nào cũng cần một người đứng ra chống đỡ. Có những sóng chỉ cần đi xuyên qua, không vì mạnh hơn, mà vì không còn đứng sai chỗ. Cố nhân không để lại công thức sống, chỉ để lại một tư thế. Tư thế ấy không gọi tên, không phô diễn. Nhưng ai đã từng chạm đều nhận ra, tâm nhẹ không phải vì đời bớt nặng, mà vì đã thôi mang cả đời trên vai mình. Nếu còn điều gì được mang theo sau lời này, không cần ghi nhớ. Chỉ cần trong một khoảnh khắc rất đời thường, khi áp lực vừa dâng, hãy thử đứng yên thêm một nhịp trước khi phản xạ quen xuất hiện. Không để làm khác đi, chỉ để thấy mình đang đứng ở đâu. Và nếu những dòng này chạm vào một tầng lặng chưa từng được gọi tên, hãy để nó ở đó. Không cần chia sẻ, không cần chứng thực, chỉ cần quay lại khi lòng lại nặng và tự hỏi rất khẽ, liệu lúc này có cần gồng đến vậy không? Ngẫm đến cùng không phải để tìm đường mới, chỉ là để thôi đi mãi trong một tư thế đã khiến tâm mỏi từ rất lâu rồi. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.